Sự thật kinh hoàng về Dubai, hào nhoáng hay thánh địa đào lửa đội lốt. Dubai, quốc gia giàu có bậc nhất thế giới, đang giấu kín những bí mật chưa từng hé lộ. Năm 2021, Tòa án tối cao London đã xử một vụ ly hôn gây chấn động toàn nước Anh và cả thế giới. Đây là vụ ly hôn có thỏa thuận tài chính đắt giá nhất lịch sử Anh quốc, khi người chồng phải chi tới 5,57 tỷ bảng Anh, tương đương khoảng 730 triệu đô la Mỹ, để cấp dưỡng cho vợ và hai con. Câu chuyện còn gây chấn động toàn cầu bởi cả hai bên đều mang thân thế đặc biệt. Người chồng là Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum, tiểu vương Dubai danh tiếng. Người vợ Haya bin Al Hussein không chỉ là người vợ thứ 6 của ông mà còn là công chúa Jordan, em gái của vua Abdullah II. Chào mừng quý vị đã quay trở lại với Ngẫm Media. Ngay sau đây, Minh Đức xin mời các bạn hãy cùng tìm hiểu về vụ ly hôn chấn động thế giới và sự thật kinh hoàng về đất nước Dubai. Với hậu thuẫn quyền lực của gia thế như vậy, Haya đã dám đưa hai con từ Dubai sang Anh xin tị nạn. Cuộc tranh tụng ly hôn giữa Haya và tiểu vương Dubai diễn ra gay gắt tại tòa Anh, nơi có thẩm quyền xử lý vì đã tiếp nhận tị nạn của công chúa Haya. Kết quả, Haya đã giành thắng lợi. Tại tòa, Haya tiết lộ lý do cần số tiền cấp dưỡng lớn đến như vậy. Gia đình 4 người của cô cùng tiểu vương tiêu tới 2 triệu bảng mỗi năm cho thực phẩm hữu cơ và trái cây thượng hạng, tương đương hơn 2,5 triệu đô la Mỹ. Vì thế, 730 triệu đô là mức tối thiểu để duy trì cuộc sống xa hoa cho cô và các con. Mối quan hệ tình cảm giữa Haya và Sheikh Mohammed không phải trọng tâm, nhưng vụ ly hôn này đã khiến thế giới ngỡ ngàng trước sự giàu có khủng khiếp của tiểu vương Dubai. Dubai, vùng đất của giới siêu giàu. Nhắc đến Dubai, bạn nghĩ gì? Người ta sẽ nhớ ngay đến giàu sang, đại gia, siêu giàu. Những kỷ lục thế giới của Dubai chỉ đếm trên đầu ngón tay. Tòa tháp Khalifa cao nhất thế giới với 829,8 mét. Khách sạn Burj Al Arab được mệnh danh 7 sao đầu tiên thế giới. Và hòn đảo nhân tạo Palm Jumeirah trị giá hơn 10 tỷ đô la, nơi cư ngụ của hơn 10 triệu tỷ phú và hàng loạt chuyên gia đẳng cấp thế giới. Điểm đặc biệt nhất thể hiện đẳng cấp đại gia ở Dubai chính là xe cảnh sát. Đừng ngạc nhiên khi thấy Rolls-Royce, Lamborghini, Bentley lướt trên phố, đó rất có thể là xe tuần tra của cảnh sát Dubai. Tuy nhiên, đằng sau sự hào nhoáng của Dubai lại là những khu công nghiệp điện tử đảo lửa. Không chỉ vài nơi mà rất nhiều, đến mức truyền thông Trung Quốc còn lên tiếng chỉ đích danh. Bạn có thể tin không, Dubai lại bị đặt ngang hàng với miền Bắc Myanmar, Miến Điện, khi nhiều trang báo lớn của Trung Quốc như News, Tencent, The Paper đồng loạt đưa tin về các khu công nghiệp điện tử đảo lửa ở Dubai trong giai đoạn 2023 đến năm 2025. Chúng tôi đã tổng hợp tỉ mỉ các bản tin từ truyền thông Trung Quốc và nhận thấy các khu vực bị nhắc đến gồm khu Phượng Hoàng, khu Vĩnh Lợi, khu DIP và khu Ốc Đảo. Theo những báo cáo đó, tại các khu điện tử ở Dubai hiện đang giam giữ từ 100.000 đến 200.000 người Trung Quốc. Họ giống như những con heo bị lừa đưa sang các khu điện tử ở Myanmar, chỉ được phép vào mà không thể ra. Mỗi ngày, họ đều làm việc liên tục 12 tiếng đồng hồ, không ngừng gọi điện và sử dụng mạng xã hội để thực hiện các vụ đảo lửa toàn cầu. Nếu không đạt chỉ tiêu, họ sẽ bị trừng phạt bằng đủ hình thức bạo hành, từ đánh bằng gậy, điện giật đến bị tra tấn liên tục. Khác với khu điện tử Myanmar, không có nhà tù nước, ở đây thay vào đó là nhà tù cát. Các phương pháp trừng phạt thay đổi tùy theo tình huống, và chi tiết cách chịu hình phạt sẽ được đề cập sau. Nhiều dấu hiệu cho thấy Dubai hiện đang dần biến thành miền Bắc Myanmar thứ hai, trở thành thiên đường điện tử. Vậy làm thế nào từ một thiên đường giàu có, Dubai lại rơi xuống địa ngục điện tử? Câu trả lời nằm ở lịch sử phát triển và tư duy làm giàu của thành phố này. Em út Trung Đông. Đầu thế kỷ thứ 19, công ty Đông Ấn của Anh nắm quyền kiểm soát Ấn Độ, còn vùng Vịnh Ba Tư là tuyến đường biển chiến lược quan trọng nhất để đến Ấn Độ. Tuy nhiên, vùng này không hề yên bình. Ven bờ là những tiểu quốc và bọn hải tặc hoạt động mạnh, thường xuyên tấn công tàu thương mại qua lại. Những tên hải tặc này có hậu thuẫn ngấm ngầm từ các tiểu vương quốc. Để bảo vệ an toàn cho tuyến đường đến Ấn Độ, Anh đã lập tức điều hạm đội đến và dẹp tan nhóm hải tặc lớn nhất, tạo tiếng vang lớn.
Sau đó, anh ký hiệp ước tiểu vương Chusser với 7 tiểu vương quốc lớn ở vùng vịnh. Chusser là tính từ của Chus, nghĩa là đình chiến. Theo hiệp ước, 7 tiểu vương quốc cam kết ngừng tấn công các tàu Anh, trong khi Anh triển khai quân đội và hạm đội bảo vệ các tiểu vương khỏi đế quốc Ottoman và Ba Tư. 7 tiểu vương quốc đó là Abu Dhabi, Dubai, Sharjah, Ayman, Al-Quwan, Fujairah, Ras Al Khaimah. Sau hiệp ước, vùng vịnh yên ổn, tàu Anh di chuyển dễ dàng, các tiểu vương yên tâm phát triển nghề cá và chăn nuôi. Đến những năm 1960, Anh lâm vào khủng hoảng kinh tế, không thể duy trì chi phí quân sự ở vùng vịnh, cộng với xu hướng chống thực dân trên toàn thế giới. Anh quyết định rút quân khỏi vùng này. Họ khuyến khích các tiểu vương tự lập, và các tiểu vương quyết định liên kết thành một quốc gia mới. Năm 1971, tiểu vương Chusser chính thức tái cơ cấu thành các tiểu vương Ả Rập Thống Nhất UAE. Dù trở thành một phần của UAE, từng tiểu vương vẫn giữ quyền tự trị cao về tài chính, kinh tế và an ninh. Khi đó, Dubai chỉ là một thành phố cảng nhỏ với nghề khai thác ngọc trai và đánh cá, có chưa đến 50 xe đăng ký, và thu nhập bình quân đầu người xếp khoảng thứ 60 đến 70 toàn cầu. Về mặt kinh tế, Dubai không đến nỗi tệ nhưng cũng không nổi bật, vì số liệu thời đó thiếu đầy đủ và chưa được toàn cầu hóa. Vậy, Dubai đã làm sao để tiến bước thành thành phố giàu có? Đa số sẽ nghĩ ngay đến việc phát hiện dầu mỏ. Quả thực, Dubai tìm thấy dầu, nhưng so với Anh cả Abu Dhabi thì trữ lượng dầu của Dubai rất khiêm tốn. Abu Dhabi có khoảng 96 tỷ thùng, trong khi Dubai chỉ khoảng 4 tỷ thùng, bằng 1/24 của Abu Dhabi. Điều này dễ hiểu vì Abu Dhabi là tiểu vương quốc lớn nhất UAE, chiếm đến 80,6% diện tích, còn Dubai chỉ là anh hai. Dù chỉ chiếm vỏn vẹn 4,9%, dầu mỏ chính là nền tảng đầu tiên giúp Dubai bước những bước đi đầu tiên. Nhưng chính sự phát triển vượt bậc sau này lại nhờ vào tầm nhìn xa rộng của một vị thủ lĩnh tài ba, Sheikh Rashid bin Said Al Maktoum. Có lẽ cái tên này không còn xa lạ, bởi ông chính là cha của Sheikh Mohammed. Sheikh là tước hiệu quý trọng, nghĩa là bậc trưởng lão, đặc biệt dành cho các vị thủ lĩnh của các tiểu vương quốc UAE. Sheikh Rashid thấu hiểu rằng trữ lượng 4 tỷ thùng dầu không chỉ đủ giúp Dubai thoát khỏi cảnh một cảng nhỏ bé, mà còn có thể là bàn đạp để vươn lên. Tuy nhiên, ông cũng biết dầu mỏ không thể biến Dubai thành ông hoàng giàu có của thế giới, và sự thịnh vượng dựa trên dầu mỏ cũng không hề bền vững. Vì vậy, ông không ngừng tìm kiếm con đường phát triển lâu dài cho thành phố. Ông tận dụng tối đa vị trí địa lý đắc địa của Dubai, nằm ở phía đông nam vịnh Ba Tư, bờ biển phía bắc UAE, giao điểm của 3 châu lục Á, Âu, Phi, trở thành trung tâm tự nhiên nối liền Đông và Tây, đồng thời là trọng điểm của các tuyến đường thương mại toàn cầu. Khởi đầu từ ngành dầu mỏ, Sheikh Rashid không phung phí tài sản mà tập trung vào đầu tư xây dựng cảng Jebel Ali ở phía nam Dubai. Một cảng được đầu tư hàng trăm triệu đô la từ thập niên năm 1970, tương đương 2 tỷ đô la hiện nay. Đây mới là bước đầu, bởi cảng liên tục mở rộng với kế hoạch đầu tư lên tới 15 tỷ đô đến năm 2030 để trở thành cảng nhân tạo lớn nhất thế giới. Không dừng lại ở đó, ông tiếp tục xây dựng sân bay quốc tế Dubai, cách cảng chỉ 40 km, tạo điều kiện cho hàng hóa được vận chuyển nhanh chóng giữa cảng và sân bay, phân phối đến hơn 200 cảng biển và hơn 150 điểm đến hàng không toàn cầu, thiết lập một hệ thống vận tải đa phương thức tối ưu. Song song, ông phát triển giáo dục để người dân Dubai có thể hiểu biết thế giới, đồng thời quảng bá hình ảnh Dubai ra toàn cầu. Việc giảm thuế nhập khẩu đã thu hút các doanh nhân từ khắp nơi đến đây làm ăn. Để thuận tiện hơn cho doanh nghiệp nước ngoài, ông sáng lập các khu vực tự do, nơi người nước ngoài chỉ cần vốn và visa, không cần hợp tác với người bản địa vẫn có thể kinh doanh tự do, với chính sách thuế thu nhập cá nhân và doanh nghiệp bằng không. Mãi đến năm 2023, Dubai mới bắt đầu đánh thuế 9% cho các doanh nghiệp có lợi nhuận trên 100.000 đô la mỗi năm. Chính sách thuế ưu đãi cùng hệ thống vận chuyển nhanh chóng đã biến Dubai thành điểm đến hấp dẫn của hàng ngàn doanh nhân toàn cầu. Trong 20 năm, từ năm 1980 đến năm 2000, Dubai thu hút được 4 đến 7 tỷ đô vốn đầu tư nước ngoài. Một thành tích ấn tượng với một quốc gia nhỏ bé trên sa mạc rộng 4.100 km vuông.
dân số chỉ hơn 3,4 triệu người. Năm 2006, Sheikh Rashid qua đời, người con thứ ba, Sheikh Mohammed, kế vị và tiếp tục thúc đẩy sự quốc tế hóa Dubai. Thành phố này trở thành công trường xây dựng không ngừng với những biểu tượng như tháp Khalifa, đảo cọ, trung tâm thương mại Dubai lộng lẫy, cảng Dubai và những kiến trúc siêu thực như khung Dubai. Dubai còn tiên phong sử dụng công nghệ in 3D để xây dựng tòa nhà trụ sở thành phố. Dubai luôn theo đuổi sự đổi mới sáng tạo không ngừng, dấn thân trở thành biểu tượng xa hoa, sang trọng, giàu có, nhằm thu hút mọi ánh nhìn, khiến người ta tin rằng đây là vùng đất của những cơ hội sinh lời chắc chắn. Khi dòng người và vốn đổ về, kinh doanh ở Dubai trở nên sôi động, biến nơi đây thành trung tâm du lịch và tài chính toàn cầu. Tỷ lệ doanh thu từ dầu mỏ ngày càng nhỏ. Năm 2021, GDP Dubai đạt khoảng 113 tỷ đô la. Trong đó, dầu mỏ chỉ chiếm chưa đến 1%. Thu nhập bình quân đầu người của Dubai vươn lên nằm trong top 20 thế giới, trở thành một hình mẫu xuất sắc. Lỗ hổng của tự do. Thế nhưng, vào lúc này, rắc rối cũng theo đó mà ập đến. Khi Dubai ngày càng trở nên quốc tế hóa, số lượng các khu vực tự do cũng không ngừng tăng lên. Từ vài khu nhỏ lẻ thời còn Rashid, giờ đây con số đã lên gần 30. Các khu vực này được tạo ra nhằm thu hút nhà đầu tư toàn cầu, doanh nghiệp và những chuyên gia đa ngành, đóng vai trò như các đặc khu chính trị và kinh tế của Dubai. Để giúp người nước ngoài dễ dàng kinh doanh và cảm thấy thoải mái hơn, hệ thống pháp luật nơi đây được tinh giản đến mức tối đa. Chỉ trong vài ngày, một người nước ngoài có thể đăng ký thành lập công ty đa quốc gia ngay trong khu vực tự do. Phương thức quản lý tại đây cũng có sự khác biệt rõ rệt so với phần còn lại của Dubai. Mỗi khu vực tự do đều vận hành dưới một ban quản lý riêng biệt và khá độc lập. Miễn là không có sự cố lớn xảy ra, cảnh sát Dubai sẽ không can thiệp vào các hoạt động thương mại trong khu vực này. Chính kẽ hở ấy đã bị những kẻ xấu lợi dụng. Năm 2022, một hãng truyền thông Trung Quốc mang tên Red Star News đột nhiên đăng tải câu chuyện của một thanh niên 25 tuổi, người Nga Mi Sơn, Tứ Xuyên, họ La, kể về bi kịch mà anh gặp phải. Vào tháng 3 năm 2021, La tình cờ kết bạn với một người đồng hương cùng chí hướng trên mạng. Cả hai nhanh chóng thân thiết. Người kia không chỉ mang lại sự an ủi tinh thần mà còn nhiệt tình giúp đỡ La trong cuộc sống. Biết là chưa có việc làm, anh ta tự tin khoe đang làm việc ở Dubai, nơi vàng bạc đầy rẫy. Dù không có công việc ổn định, chỉ cần nhặt rác ở Dubai thôi cũng có thể kiếm trên 10.000 nhân dân tệ mỗi tháng. Chuyện này thật dễ dàng. Người đồng hương nhiệt tình mời gọi La sang Dubai làm giàu. La từng nghe tiếng về giới đại gia Dubai nên phần nào cảm thấy hấp dẫn, nhưng chưa từng xuất ngoại nên vẫn do dự trước quyết định thay đổi cuộc đời lớn lao ấy. Không nói nhiều, người kia nhanh chóng gửi thư mời tuyển dụng từ một công ty Trung Quốc tại Dubai, với cam kết tuyển người không cần kỹ năng đặc biệt, chỉ cần biết tiếng Trung, lương hậu hĩnh, kèm ăn ở và vé máy bay như được tiền rơi từ trên trời xuống. Chỉ việc nhận mà không cần cố gắng. Đúng lúc Trung Quốc đang phong tỏa do dịch, là khó tìm việc nên quyết định thử vận may. Anh làm theo hướng dẫn để xin hộ chiếu và visa Dubai dễ dàng bất ngờ. Vài ngày sau, công ty gửi vé máy bay, người đồng hương hứa sẽ đón tại sân bay. Là vui sướng tột độ. Lần đầu tiên trong đời cảm nhận như trời rơi xuống miếng bánh ngọt. Anh gói ghém hành lý, đầy háo hức bay sang Dubai với giấc mộng nhật vàng. Thế nhưng, vừa xuống sân bay là không thấy bóng dáng người đồng hương, thậm chí những tòa nhà chọc trời cũng mờ nhạt trong mắt anh. Hộ chiếu bị người đón giữ lấy, anh lập tức bị đưa đến khu công viên gian lận mạng với an ninh nghiêm ngặt. Tại đây là đối diện với hai lựa chọn: hoặc tham gia đào lừa, hoặc trả khoản phạt vi phạm hợp đồng khổng lồ cho công ty tuyển dụng. Anh cắn răng chấp nhận trả tiền, gọi gia đình gom góp khoản tiền lớn mới được thả. Giấc mơ nhặt vàng của La ở Dubai không những tan vỡ, anh còn mang trên mình gánh nợ nặng nề. So với nhiều người khác, La may mắn hơn vì không bị đánh đập dã man hay bị cướp nội tạng. Theo lời kể, có một số nạn nhân trốn thoát khỏi khu công gian lận mạng. Nơi này chẳng khác gì bàn sao của các trại cai nghiện ở Myanmar. Người bị lừa vào đây gọi là lợn con. Nếu không đạt chỉ tiêu hoặc cố gắng trốn thoát, họ bị tra tấn tàn nhẫn. Khác với nhà tù nước ở Bắc Myanmar, nơi đây là nhà tù cát, một hình thức tra tấn truyền thống trong vùng. Dubai nằm trên sa mạc Ả Rập, nhiều khu tự do cách trung tâm thành phố hàng chục cây số.
Sâu trong lòng sa mạc, những lợn con không tuân lệnh bị lính đánh thuê trong khu vực cởi trần, quăng xuống sa mạc, chôn toàn thân dưới cát nóng không thể cử động. Nhiệt độ lên tới 60 độ C làm người ta khát khô cổ họng. Khi đó, lính đánh thuê còn tạt nước tiêu lên đầu họ, bắt phải uống. Cách tra tấn này khiến người ta cầu sống không được, cầu chết không xong. Dù họ khao khát thoát khỏi ngành gian lận mạng, cuối cùng vẫn phải cam chịu, ngoan ngoãn trở về khu vực tiếp tục đào lửa. Những lợn còn không còn giá trị sẽ bị chuyển bán sang các khu vực khác, như những lợn còn trong các trại cai nghiện Myanmar. Cuối cùng, người nào không còn khả năng kiếm tiền nữa thì những người này sẽ bị đưa đi lấy thận. Nội tạng được lấy ra sẽ chuyển đến các bệnh viện liên kết với khu vực công nghiệp gian lận mạng, nơi dùng để ghép cho bệnh nhân ở Trung Đông hoặc châu Âu đang mắc bệnh. Theo một số cư dân mạng, khu gian lận mạng tại Dubai có quy mô cực kỳ lớn. Video này được cho là quay tại khu DAP, nơi Tiểu La từng bị giam giữ. Bên trong khu vực có thể thấy nhiều tòa nhà xen lẫn đất rừng, có cả tòa nhà văn phòng riêng biệt, và ở xa là khu dân cư. Trong sân còn đậu nhiều xe buýt lớn, như thể luôn sẵn sàng đón người từ sân bay đến. Thông tin từ Tổng lãnh sự quán Trung Quốc tại Dubai cho biết, tính đến năm 2023, có khoảng 270.000 người Trung Quốc đang sinh sống tại Dubai. Trong đó, theo tiết lộ của các cư dân mạng Trung Quốc tại Dubai, ít nhất 100.000 người tham gia vào nghề đào lửa qua điện thoại và mạng. Họ bị giam giữ trong nhiều khu đào lửa, không thể thoát ra, cũng không được cứu giúp, ngày qua ngày sống trong tuyệt vọng. Những người bị giam giữ trong các khu đào lửa này không chỉ là người đại lục mà còn là người Đài Loan. Năm 2023, truyền thông Mỹ Vice News đưa tin về trải nghiệm của một người Đài Loan từng bị lừa đến Dubai làm trụ trì. Người này chỉ tiết lộ họ Lâm. Anh kể mình cũng đến Dubai sau khi thấy quảng cáo tuyển dụng tiếng Trung. Vừa xuống sân bay đã bị giữ lại bởi người đón. Anh từng bị bắt làm việc ở 4 khu đào lửa khác nhau. Khi nghe tin mình sẽ bị bán cho một khu do người Myanmar quản lý ở Dubai, anh lạnh sống lưng, tìm mọi cách để nhảy lầu bỏ chạy. Sau đó, anh tìm đến Văn phòng Kinh tế Văn hóa Đài Bắc tại Dubai và được cứu trở về Đài Loan. Ông Lâm cho biết, không biết chính xác có bao nhiêu khu đào lửa ở Dubai, nhưng số lượng rất nhiều. Ông nói, hầu hết các tòa nhà mới do người Trung Quốc xây ở Dubai đều được dùng cho hoạt động đào lửa. Ngoài ra, có phân tích chỉ ra rằng bên cạnh người Trung Quốc, các nhóm đào lửa điện thoại từ Myanmar và Campuchia cũng đã nhắm tới các khu vực tự do của Dubai. Sau khi Thái Lan, Myanmar và Trung Quốc đẩy mạnh truy quét các hoạt động đào lửa, nhiều nhóm Đông Nam Á đã âm thầm chuyển căn cứ sang Dubai. Với luật pháp lỏng lẻo, giao thông thuận tiện và visa dễ dàng, Dubai trở thành nơi lý tưởng để thực hiện lừa đảo. Thêm vào đó, danh tiếng của giới đại gia Dubai vang danh hơn nhiều so với Myanmar, Campuchia. Những khu vực kém phát triển khiến người ta dễ tin tưởng và trở thành nạn nhân. Trước thông tin về sự trỗi dậy của các khu lừa đảo điện thoại tại Dubai, câu hỏi đặt ra là thái độ của UAE và Tiểu vương quốc Dubai ra sao? Chính quyền Dubai không thừa nhận cũng không phủ nhận, chỉ thực hiện một vài đợt truy quét lừa đảo nhỏ lẻ. Vào ngày 12 tháng 6 năm 2023, Tòa án Dubai đã xử một vụ án lừa đảo trực tuyến liên quan đến nhóm tội phạm 30 người cùng 7 công ty với tổng số tiền rửa tiền và chiếm dụng lên tới 32 triệu dirham UAE, khoảng hơn 8,6 triệu đô la. Những người này bị tổng cộng 96 năm tù, tài sản phạm tội bị tịch thu và sẽ bị trục xuất sau khi thụ án. Vì có lệnh trục xuất nên chắc chắn họ là người nước ngoài, những truyền thông UAE không tiết lộ quốc tịch. Năm 2023, một quan chức Bộ Tài chính UAE trong một hội nghị về chống lừa đảo viễn thông và mạng đã thừa nhận rằng mỗi năm có khoảng 166.000 người tại UAE là nạn nhân của các vụ đào lừa qua điện thoại và mạng Internet. Thiệt hại kinh tế mỗi năm do đào lừa qua điện thoại tại UAE lên tới 746 triệu đô la, một con số không hề nhỏ so với tổng dân số khoảng 10,5 triệu người của quốc gia này. Tuy nhiên, mọi cảnh báo chống đào lửa từ phía UAE chưa từng nhắm thẳng vào các khu công nghiệp lừa đảo. Cũng không có bất kỳ tuyên bố chính thức nào thừa nhận sự tồn tại của những khu vực giống như ở Myanmar. Có thể UAE rất chú trọng đến danh tiếng của mình trong lĩnh vực du lịch và tài chính, nên họ luôn thận trọng khi phát đi những thông tin nhạy cảm như vậy. Hơn nữa, UAE
là một đối tác quan trọng trong sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc. Nếu tin đồn là sự thật, trong 270.000 người Hoa tại Dubai có đến 100.000 người hoạt động trong ngành đào lửa qua điện thoại, thì chắc chắn điều này liên quan đến các thế lực sâu bên trong Trung Quốc. Như chúng ta đã từng đề cập về các nhóm hỗ trợ phía sau các vụ đào lửa ở miền Bắc Myanmar. Vấn đề này có thể kéo theo những phức tạp chính trị không nhỏ. Vì Trung Quốc và UAE không giáp biên giới đất liền, việc cứu hộ và hồi hương của công dân Trung Quốc bị lừa sang đây chỉ có thể thực hiện bằng đường hàng không hoặc đường biển. Điều này không những tốn kém mà còn khó giữ kín. Đó cũng chỉ là khó khăn lớn của chính quyền UAE và Dubai. Khu vực tự do Dubai vốn được tạo ra để thúc đẩy phát triển kinh tế, nhưng khi rơi vào tay những nhóm khác, nó đã biến thành ổ chứa các hoạt động phi pháp. Khi hành vi phạm tội trở thành một mô hình được xuất khẩu rộng rãi, cả thế giới cần phải nhìn nhận nghiêm túc về nguồn gốc của vấn đề. Chương trình hôm nay đến đây là kết thúc. Quý vị nghĩ sao về đất nước Dubai? Hãy bình luận cho chúng tôi được biết. Đừng quên đăng ký kênh, ấn like và chia sẻ. Sự tương tác của quý vị là nguồn động lực lớn nhất đối với chúng tôi. Cảm ơn quý vị đã luôn theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.